Ví dụ như anh thì hôm qua anh có được khoảng 500 triệu ở tiền mặt ở ô tích lũy, thì chắc chắn là anh sẽ tìm kiếm sách để anh đọc để xem là cập nhật kiến thức anh đầu tư vào cái gì. Chắc chắn lên mạng anh sẽ xem những cái video liên quan đến đầu tư nhiều hơn là xem mấy cái video gọi là xốc xếch. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Cái danh mục, cái tập trung là tích lũy trước, chi tiêu sau. Tích lũy trước. Đấy. Chi tiêu sau. Và có một số anh chị em sẽ phản ảnh với tôi rằng là thầy ơi, cái tiền em làm ra hàng tháng ấy nó chưa đủ chi tiêu thì em tích lũy sao được. Sẽ rất nhiều người sẽ nói câu như vậy. Đấy. Sẽ có rất nhiều người nói là tiền em làm ra hàng tháng chưa đủ chi tiêu thì em tích lũy cái kiểu gì. Anh em hãy nhớ điều này. Cái tháng đầu tiên bạn làm nó sẽ rất khó khăn, nhưng ở đây là bắt buộc phải làm. Nếu như bạn muốn cái bức tranh tài chính của bạn thay đổi, bắt buộc bạn phải dùng là phải phân ô vào từng ô một, từng danh mục một. Chứ không thể nào mà về phát là mình sẽ dùng tất cả cái đống đấy vào chỉ có ăn tiêu cuộc sống thôi là toi rồi. Nếu như bạn không làm bước đi đầu tiên thì không bao giờ có bước đi thứ hai. Và không có bước đi thứ hai thì vĩnh viễn cuộc sống của bạn nó chỉ có như thế và tồi tệ hơn thôi. Cho nên ngay bây giờ bạn cần phải định nghĩa ra. Có thể nó chưa đầy đủ hết cả 6 cái danh mục đấy, nhưng tối thiểu phải có từ 3-4 danh mục trở lên. Là cần phải tích lũy một lượng nhất định để hoạt động tái đầu tư. Lúc bắt đầu có thể là 10%. Lúc bắt đầu cái tích lũy này để mục tiêu là gì? Tích lũy này mục tiêu chính có hai cái rồi. Cái quan trọng nhất đó là phục vụ cho vào cái quỹ đầu tư này. Đấy, cái này cực kỳ quan trọng. Cái này cực kỳ quan trọng. Và tôi phải bái phục các cụ nhà mình ngày xưa. Các cụ nhà mình ngày xưa ấy là có một lượng tiền nhất định. Các bạn biết là làm gì đơn giản, đầu tư gì đơn giản không? Mua nhẫn vàng ấy. Đấy, mua nhẫn vàng, nhẫn một chỉ ấy, nửa chỉ ấy. Đấy, cho nên là cái này rất là đơn giản đúng không nhỉ? Đấy, và đơn giản nữa thì có thể là gì? Là tiết kiệm và sổ tiết kiệm. Sổ tiết kiệm thì bạn phải có cái hoạt động đấy nó mới thành thói quen. Cái bạn sẽ cho rằng là lợi nhuận đến từ sổ tiết kiệm nó không đáng kể, đúng rồi, nó không đáng kể, nó rất là thấp, nó không đáng kể. Nhưng cái quan trọng hơn hết ấy, ở đây nó là thói quen. Anh em ạ, thói quen nó chiến thắng cái hành vi cũ của mình. Có là những cái bước đi đầu tiên này nó chưa tạo ra sự thay đổi lớn, nó chưa gì, bởi vì là cái lợi nhuận đến từ mua nhẫn, mua vàng thì nó cũng chỉ tăng trưởng một lượng nhỏ trong một vài năm thôi. Nếu như bạn gửi tiết kiệm thì nó cũng chỉ thay đổi rất nhỏ trong khoảng thời gian, trong một vài năm. Nhưng nó sẽ thành một cái thói quen tốt. Bởi vì khi mà bạn sẽ có một cái quỹ tích lũy để phục vụ đầu tư này ấy, thì cái tư duy của bạn nó sẽ mở hơn. Nếu như bạn sẽ có, ví dụ như anh thì hôm qua anh có được khoảng 500 triệu ở tiền mặt ở ô tích lũy, thì chắc chắn là anh sẽ tìm kiếm sách để anh đọc để xem là cập nhật kiến thức anh đầu tư vào cái gì. Chắc chắn lên mạng anh sẽ xem những cái video liên quan đến đầu tư nhiều hơn là xem mấy cái video gọi là xốc xếch, đúng không ạ? Và anh sẽ tìm đến những cái video thiên về kinh doanh khởi nghiệp hơn là những cái video tán nhảm nhí. Đấy, thì lúc đấy là cái đầu của mình nó bắt đầu nó hướng sang là cái từ liên quan rất là quan trọng là đầu tư. Và cái quan trọng nhất ở đây anh em lưu ý đó là thói quen. Cái này nó quyết định cuộc chơi. Cái thói quen này, thông minh thì rất rẻ tiền, nhưng kỷ luật thì nó mới là đắt giá. Cái này tất cả mọi thứ ở trong cuộc đời của chúng ta nó được tích lũy lại khoảng 42.000 thói quen khác nhau. Anh em ạ, nghe kinh nhỉ? 42.000 thói quen khác nhau, các nhà khoa học người ta đã nghiên cứu, người ta đã tổng kết 42.000 thói quen khác nhau. Đấy, ngay cả cái lắc tay của tôi này nó là một cái thói quen này. Đấy, thi thoảng đẩy tay lên mắt kính này nó là một cái thói quen này. Và trong một con người trong một cuộc đời nó cỡ khoảng 42.000 thói quen. Đấy, cho nên là chiến thắng được những cái thói quen cũ để hình thành thói quen mới, cái này mới là cái khó. Và trong trò chơi tiền bạc này, trong cái game money này nó cũng là thói quen. Cho nên là ở cái bước đi đầu tiên có thể cái tích lũy này, cái phần trăm nó nhỏ, cái phần trăm này nó nhỏ, nhưng cứ làm đi anh em ạ, cứ làm đi. Có thể là những anh chị em mới bắt đầu ở dưới 25 tuổi, dưới 30 tuổi, con số nó còn bé, nhưng mà sau theo thời gian cái thói quen này nó được nhân lên thì bắt đầu là con số này nó đáng kể. Và cái não này tự nhiên bắt đầu tìm hướng đến các cái nguồn kiến thức
để mình xem là dùng cái tiền đấy hoạt động đầu tư gì. Cái đấy nó mới là quan trọng. Và cái điều đấy là điều đặc biệt quan trọng sau khoảng 2 năm, 3 năm, 5 năm anh chị em vận hành nó. Được chưa nào? Thế vậy là cái này là một trong cái tư duy cực kỳ quan trọng. Có thể lúc bắt đầu là cái phần này nhỏ, nhưng mà theo thời gian cái thu nhập của bạn tăng lên ấy, thì cái tỷ lệ này nó cũng sẽ tăng lên. Và cái quan trọng nhất này, đây, đến một lúc thu nhập bạn tăng lên thì cái giả sử như lúc ban đầu là 55 cái nhu cầu chi tiêu thiết yếu, có những thứ là chúng ta sẽ phải cắt nó đi, có những thứ phải cắt giảm nó đi. Thì bằng cách là gì? Khi tiết kiệm được cái đó thì cái phần dư ra ở cái ô 55 này bao nhiêu đẩy hết vào ô số 1. Anh em ơi, đầu tiên mình hạch toán nhá, chi tiêu trước nhá, hạch toán tiết kiệm trước nhá, sau đó mình chi tiêu nhá. Trong lúc chi tiêu thì mình cũng phải tính toán tối ưu những cái gì cần và cái gì không cần. Là cái phần dư ra thì mình tiếp tục mình đẩy hết vào ô đầu tư. Thì sau một thời gian cái thói quen này được hình thành thì lúc đấy mình làm nó mới thành hơi thở được. Được chưa nào?